Hello, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Trainer Stormbogo. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Fortune Cup Relic Edition 1500 CB với một MVP team khác, đó chính là Alolan Sunslash Delete. Backline sẽ là sự hỗ trợ của hai Pokemon mang hệ nước, đó chính là Whiscash và Mantine. Đây là một dạng team ABB yếu với các Pokemon mang hệ Fighting như là Poliwrath có trong giải lần này, hoặc cũng có thể kể đến như là Galarian Stunfisk, thậm chí cũng có thể kể đến như là Registeel hoặc là Escavalier. Đó là lý do chúng ta cần phải có những Pokemon như Mantine và Whiscash đằng sau để có thể chống lại những Pokemon này. Ờ, nói về cả Whiscash lẫn Mantine thì những Pokemon này đều yếu thế với những Pokemon hệ cỏ có trong giải lần này, mang hệ cỏ thép hoặc là cỏ đá như là Ferrothorn hoặc là Fratelli. Do đó chúng ta cần có những Pokemon hệ thép và mang hệ băng như là Sunslash Delete để có thể chống lại những Pokemon hệ cỏ. Đồng thời đó cũng là một team ABB điển hình để cho các bạn có thể leo rank ở giải Fortune Cup trong những ngày cuối. Mình cho rằng đây sẽ là một team tương đối là hiệu quả, bởi vì có rất rất nhiều những Pokemon hệ thép trong giải lần này, và Whiscash sẽ là một lựa chọn tối ưu với các đoàn Mud Bomb hoặc là Score. Cụ thể các trận đánh PvP của chúng ta trong ngày hôm nay có điểm gì đặc biệt thì mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay nào. Trận đấu đầu tiên chúng ta có Charleston League. Đây là một league tốt dành cho chúng ta, miễn là chúng ta có thể siêu chính xác được đòn Shadow Ball đến từ Charlie. Sandslash đã ra được Sharkbo trước và đòn Drill Run đi trúng đích, khiến cho Charleston chỉ còn lại khoảng 30 đến 35% HP. Và Jason đã quyết định bay siêu mình với đòn sớp, mình đã kho siêu bay thành công. Đây chắc chắn là đòn sớp thứ hai, nhưng mình đã quyết định siêu đòn này để bảo vệ cho Sandslash còn khỏe mạnh. Và ở Hellrain này của Charleston thì một đòn Ice Beam là thừa sức để KO Pokemon này, và mình đã giành được lead một cách dễ dàng. Pokemon thứ hai của đối phương là Foxbam Lucario, và chỉ hai đòn Fox Bam là đủ để hạ được Sandslash. Mình đã có một câu trả lời tốt cho Lucario trong tình huống này, đó chính là Whiscash. Đây rất có thể là đòn Shadow Ball, tuy nhiên mình không cho rằng đối phương đã kịp thời sạc đủ Shadow Ball, và đó chỉ là Power Punch. Lucario theo như mình nghĩ trong giải đấu này cần phải đi bộ môn là Thunder Punch và Shadow Ball, hoặc là Thunder Punch và Close Combat. Power Punch cũng sẽ là một lựa chọn ổn, tuy nhiên không gây ra được quá nhiều áp lực shield lên trên đối phương. Như các bạn thấy, Whiscash của mình hoàn toàn không cần phải siêu các đòn sọt mua đến từ phía Lucario và chấp đối phương một siêu mà mình vẫn có thể dễ dàng giành được Switch. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Sparkling Sun, và đây sẽ là một miếng mồi ngon cho Whiscash. Chỉ việc thả hai đòn Burst Bomb là Whiscash dễ dàng giành được chiến thắng trong game đấu này. Lenson quyết định thả Charmu và Surf để lấy được siêu cuối cùng của mình. Đòn Burst Bomb thứ hai đến từ Whiscash, đối phương chắc chắn đã phải bỏ cuộc. Trong tình huống này, Burst Bomb dễ dàng giúp mình giành được chiến thắng trong game đấu đầu tiên của game. Game đấu thứ hai chúng ta có một league mang hệ thép và cỏ, đó chính là Ferrothorn. Ferrothorn sẽ gây ra rất nhiều khó khăn cho cả hai Pokemon còn lại của mình, do đó mình rất vui khi mà có thể gặp được Ferrothorn ở league. Sandslash có thể tank được một đòn Flash Cannon hoặc là Thunder, tuy nhiên để bảo vệ cho Pokemon này của mình còn khỏe thì mình quyết định để siêu đòn Thunder và draw out được Pokemon backline của đối phương chính là Charlie. Charlie hoàn toàn có thể giành được lợi thế trong kèo đấu này, bởi vì Sandslash của mình đã bị down một siêu so với đối thủ. Hai đòn Rerun thứ hai đã lấy được siêu từ phía Charlie, và nếu như đây là Shadow Ball thì đúng như vậy, đây là Shadow Ball. Tuy nhiên Sandslash của mình vẫn còn sống tương đối là khỏe, và đối phương bắt buộc phải thả thêm một đòn Surf để có thể KO được Sandslash. Và Charlie của đối phương đã nằm trong Hell Rank mà mình có thể tung ra Mantine và sang một đòn chọc mô, hoặc là tung một đòn Aerial Ace để kết liễu Charleston. Aerial Ace dễ dàng hạ gục được Charleston, và Pokemon cuối cùng của đối phương chính là Lantern. Một lần nữa mình đã tung ra Whiscash, và với việc Whiscash đã có năng lượng dẫn trước so với Ferrothorn chỉ còn tương đối ít HP của đối phương, thì đây sẽ là một kèo đấu mà mình giành được lợi thế rất nhiều.
Đối phương đã nhận ra họ không còn bất kỳ win con nào và họ đã không shield, và sau đó đối phương đã bỏ cuộc. Very good game. Game đấu thứ ba chúng ta có một Harlic, đó chính là Polygraph Shadow. Polygraph có thể có một matchup tốt so với cả Sandslash, Alolan và Whiscash, và công việc của mình trong game đấu này là phải cố gắng tung Whiscash vào và tung được ít nhất 2 đòn Mud Bomb trúng đích. Ice Wing sẽ làm giảm sức mạnh của đòn Mud Bomb ở thứ hai, và do đó Mud Bomb không đủ sức để KO được Polygraph, và đối phương đã dễ dàng giành được Switch. Mình đã quyết định tung ra Mantine. Ở backline của đối phương còn một hai counter attack, đó chính là Magnezone Shadow, và Magnezone Shadow trong tình huống này hoàn toàn làm chủ được cuộc chơi, bởi vì các đòn Bone Switch đều stab damage và có thể gây ra được damage lớn hơn so với Shadow Claw khá nhiều. Magnezone dễ dàng tung một đòn Mirror Shot thứ hai để đưa Sandslash của mình vào trong Hellrain và có thể bị KO bởi một đòn Bone Switch. Tuy nhiên Sandslash đã kịp thời sạc được thêm một đòn Iceburn và hạ gục được Magnezone. Pokemon cuối cùng của đối phương lại là Registeel, và mình cũng không còn quá nhiều cửa chơi trong trận đấu này, do đó mình bỏ cuộc. Lại tiếp tục là một league khác khó khác, đó chính là Polygraph, và trong tình huống này mình vẫn bài cũ sẵn lại, đó chính là tung ra Whiscash. Nếu như chúng ta gặp được Polygraph quá nhiều trong những game đấu hay giải phóng Cup lần này thì gần như backline của đối phương sẽ là các Pokemon mang hệ thép như là Ferrothorn, Registeel hoặc là Escavalier, thậm chí có thể là Lucario nữa. Lần này mình đã kịp thời sạc được thêm một đòn Mud Bomb khác trên Whiscash, và Mud Bomb đã lấy được cả hai shield từ Polygraph. Đây sẽ là một lợi thế không nhỏ cho Mantine của mình, và có lẽ như Sandslash là Pokemon chủ đạo của mình trong trận đấu lần này để có thể clear game. Mantine có thể tranh được dễ dàng hai đòn Icy Wing, và do đó đối phương đã bắt buộc phải swap sang Pokemon khác, đó chính là Registeel. Không ngoài dự đoán, ở backline của đối phương chắc chắn là sẽ có hai Pokemon hệ thép, hoặc là một Pokemon hệ thép và một Pokemon hệ bay. Mình đã shield được đòn giáp Venom đến từ phía Registeel và không có debuff nào dành cho Sandslash. Mình cố gắng sạc được thêm rất nhiều năng lượng để tránh việc Pokemon Polygraph của đối phương đã có đầy đủ một đòn Dynamic Punch. Khi Polygraph quay trở lại thì mình hoàn toàn có thể CMB Pokemon này với đòn Drillrance, và Sandslash chắc chắn sẽ thắng CMB của Polygraph. Drillrance dễ dàng hạ gục được Polygraph. Ở backline cũng là một Pokemon hệ thép khác, nhưng đó lại chính là Thunderfang Steelix. Thunderfang sẽ gây ra rất nhiều damage lên trên của Mantine, do đó mình cần phải giảm sức HP của Steelix xuống mức tối thiểu mà một đòn Water Balls đến từ phía Mantine là đủ sức để hạ gục được Pokemon này, và mình đã làm được điều đó. Water Ball đến từ Mantine dễ dàng hạ gục được Shadow Steelix, giúp mình nhận được chiến thắng trong trận đấu lần này. Good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, một lần nữa chúng ta lại có Polygraph Delete, rất nhiều Polygraph trong những game đấu gần đây. Và ở backline đối phương lại có một Pokemon hệ thép khác, đó chính là Ferrothorn. Ferrothorn sẽ có một matchup thống trị so với kèo đấu với Whiscash. Dẫu cho hai Mud Bomb đi trúng đích thì Ferrothorn bắt buộc vẫn phải sống được qua một đòn Mud Bomb nữa. Đòn Power Whip đã dễ dàng hạ gục được Whiscash. Mình quay trở lại với Sandslash, và đây chắc chắn sẽ là đòn Thunder. Đúng như vậy, đây chính là Thunder, và mình đã siêu chính xác đòn này. Sandslash của mình cố gắng hoàn toàn Shadow Claw farm ra Ferrothorn của đối phương để có hai đòn Drillrance đến lên trên của Polygraph.
Durance đến từ phía Sandslash đi trúng đích và Poliwrath của đối phương vẫn còn quá khỏe. Một đòn Durance vẫn không thể KO được Pokemon này. Nhưng đòn Durance thứ hai đã lấy được shield đầu tiên từ phía đối thủ, mình đã ngay lập tức tung Mantine vào. Và ở backline mình cho rằng đối phương vẫn còn đó một Pokemon hệ bay, đúng như vậy, đó chính là Mantine. Mantine trong kèo đấu Mirror này thì mình đang phải chịu khá nhiều là áp lực, cùng theo đó là bất lợi, bởi vì Pokemon Mantine của mình đã bị giảm sức tấn công bởi đòn Ice Wing, kèm theo đó là HP cũng thấp hơn đối thủ tương đối nhiều. Mantine của đối phương rất dễ dàng sống sót qua 3 đòn Aerial Ace, và nhiệm vụ của đối phương quá đơn giản, chỉ là việc duy trì cho Mantine còn sống sót và sau đó tung ra Poliwrath đối đầu với Sandslash của mình. Ice Beam lấy được siêu cuối cùng của đối phương và Poliwrath với 2 đòn counter đã hạ gục được Sandslash. Mình quyết định overfarm một tí trên Mantine của mình để tung thêm một đòn Aerial Ace hạ gục Poliwrath. Tuy nhiên Mantine của đối phương vẫn còn quá nhiều năng lượng và một đòn Aerial Ace là thừa sức để KO được Mantine của mình. Game đấu tiếp theo, một lần nữa lại có Shadow Poliwrath Elite, rất nhiều Shadow Poliwrath và Poliwrath Elite trong giải World Cup lần này. Có lẽ trong những game đấu tiếp theo mình bắt buộc phải thay Elite, bởi vì Sandslash gần như không có cửa chơi đối với Poliwrath ở vị trí Elite. Lần này đồng bếp bom đến từ phía Whiscash đã lấy được shield đầu tiên của Poliwrath. Mình cho rằng Poliwrath của đối phương là một Pokemon Poliwrath có chỉ số tấn công cao, và do đó các đòn counter gây ra rất nhiều damage lên trên Whiscash của mình. Đối phương đã đa một shield nhưng bù lại họ có switch và rất nhiều năng lượng trên Poliwrath. Mình tung ra Mantine, và nhiệm vụ của Mantine cũng tương đối là khó, bởi vì backline đối phương có vẻ như đã swap sang, đúng như vậy, là Lantern. Lantern hoàn toàn có thể tank được một đòn Drill Run dễ dàng đến từ phía Sandslash. Tuy nhiên với việc đã bị trúng một đòn Aerial Ace thì Sandslash của mình có thể overfarm thêm một tí, tung một đòn Drill Run để kết liễu Lantern. Đối phương đã có được đòn surf thứ hai, và đòn surf thứ hai chắc chắn vẫn không thể KO được Sandslash. Đòn Drill Run thứ hai đến từ phía Sandslash, đòn Drill Run đầu tiên đến từ phía Sandslash đã đưa Lantern và Harain mà mình đã có thể Shadow Claw farm ra Pokemon này, và Poliwrath quay trở lại. Mình quyết định tung một đòn Drill Run để hạ gục được Poliwrath. Tuy nhiên đòn Drill Run đã lấy được shield cuối cùng của Pokemon này. Mantine chắc chắn sẽ bị debuff sức tấn công bởi các đòn Ice Wing đến từ Poli, và ngay lập tức đó chính là 2 đòn Ice Wing liên tiếp đến từ phía Poliwrath. Ở backline đối phương vẫn có đó một Raging Steel, do đó mình đã không còn quá nhiều cửa chơi, mình đã quyết định bỏ cuộc. Lần này mình đã quyết định đổi Mantine ra Delete thay vì Poliwrath như thường lệ, thay vì Sandslash như thường lệ, và chúng ta tiếp tục gặp Poliwrath. Đối phương đã swap sang Mantine và mình đã quyết định swap sang Sandslash. Vì Sandslash của mình là normal Sandslash nên mình có thể dễ dàng sang được 2 đòn Water Balls và kịp thời nhả 3 đòn Ice Beam lên trên Mantine. Đòn Ice Beam thứ nhất đi trúng đích và đòn Ice Beam thứ hai đã lấy được shield đầu tiên của đối phương. Có vẻ như đối phương đã quyết định cho tắt tay để có thể giành được switch. Nếu như đây là đòn Water Ball thì có thể KO được Sandslash của mình, do đó mình đã quyết định shield để bảo vệ cho Sandslash còn khỏe mạnh và tung thêm một đòn Ice Beam nữa, có hy vọng có thể KO được Mantine của đối phương. Nhưng Ice Beam đã lấy được shield cuối cùng của Mantine. Đây chắc chắn là đòn Water Ball thứ 3, không như đó chỉ là đòn Aerial Ace, và ngay lập tức đối phương đã swap sang Poliwrath để catch được đòn Ice Beam bên phía Sandslash của mình. Ngay lập tức quay trở lại với Sandslash, và trong hao rank này của Poliwrath mình chỉ việc tung một đòn Aerial Ace sang một đòn Ice Wing là hoàn toàn có thể farm sao được Pokemon này. Ice Wing đến từ phía Poliwrath. Tuy nhiên đối phương đã quyết định chọn Undercharge một tí để có thể hoàn toàn farm giao Mantine của mình với Lantern là Pokemon cuối cùng của họ. Mantine vẫn còn đủ khỏe để thực hiện đến 2 đòn Water Balls và đưa
lên sân của đối phương vào trong Hellrain mà Sandslash của mình có thể tung được thêm một đòn True Run. Đối phương đã nhận ra điều đó và họ đã quyết định swap ngược lại Mantine để có thể catch được đòn Iceburn. Ở backline, mình vẫn còn đó một Wishcat có thể hoàn toàn thống trị matchup đối với Lanson. Và Wishcat trong Hellrain này có thể chain được đến 3 đòn sub từ Lanson. Đối phương gần như không còn bất kỳ win con nào trong game đấu này. Sub thứ hai vẫn đi trúng đích và đòn burst bomb đến từ Wishcat là quá đủ để giúp mình giành được chiến thắng trong game đấu lần này. Good game. Burst bomb KO Lanson. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Charleston Delic. Sau 4 đến 5 game đấu liên tiếp gặp Poliwrath, 5 game đấu liên tiếp gặp Poliwrath thì một lần nữa Jonathan lại xuất hiện ở league giống như game đấu đầu tiên. Và lần này Manchai bắt buộc phải giành được lợi thế. Nhưng game đấu này mình cho rằng đối với việc Jonathan đi league thì ở backline đối phương rất có khả năng sẽ có những Pokemon mang hệ thép như là Escavalier hoặc là mang hệ nước như là Poliwrath. Mantine đã shield đòn Shadow Ball đầu tiên chính xác và sau đó là cố gắng overfarm thêm một tí và tung đòn Aerial Ace hạ gục được Charleston của đối phương. Không ngoài gì đó, ở backline của đối phương có một Pokemon hệ nước đó khác, đó chính là Lantern. Nếu như đây là một team mà gặp phải một Pokemon hệ cỏ Delete như là Ferrothorn hoặc Crebby thì sẽ vô cùng khó khăn. Ở Hello Boy từ 2750 cho đến 3000 chúng ta liên tục gặp những team rất lạ. Có thể thứ tự sẽ là ABA yếu với một Pokemon nhất định, thậm chí có thể là AAA yếu với một Pokemon cố định. Và không ngoài gì đó, Pokemon ở backline của đối phương cuối cùng đó chính là Escavalier. Escavalier có thể tank được một đòn chặt mu bất kỳ đến từ phía Wishcat và mình đã base shield đối phương thành công với đòn Mud Bomb. Đòn Mud Bomb thứ hai tiếp tục lấy được shield từ Escavalier. Mình quyết định mình quyết định quay ngược trở lại với Mantine và tung một đòn Aerial Ace để đưa Escavalier vào trong Hellrain mà Sandslash có thể xử lý được. Sandslash của mình xung trận và chỉ việc tung một Iceburn là thừa sức để KO được Escavalier. Và với việc Lantern của đối phương không còn quá nhiều năng lượng và còn quá thấp B thì đối phương đã buộc phải đầu hàng. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Harlick, đó chính là Quagsire dở cho các hệ của Mantine hoàn toàn khắc chế được Quagsire. Tuy nhiên Quagsire ở giải đấu này chắc chắn sẽ đi mua Stonette và Stonette chỉ với hai đòn Stonette là đủ để KO được Mantine. Trong khi Quagsire có thể sống sót được qua hai chart move từ Mantine. Đòn Water Balls đầu tiên của mình cũng đã lấy được shield từ phía Quagsire. Mình đã quyết định tranh đòn Stonette thứ hai và tung một đòn Water Ball tiếp theo để có thể hạ được HP của Quagsire vào tầm mà một đòn Aerial Ace có thể KO. Quagsire đã quyết định CMB mình ở đòn short move thứ ba và đây chắc chắn sẽ là đòn Stonette để hạ gục được Mantine. Không rõ là Quagsire của đối phương đi đòn Aqua Tail hay là Mud Bomb, do đó mình đã quyết định tung ra Whiscape và hoàn toàn cố gắng tham gia được Quagsire của đối phương. Như vậy là Quagsire của đối phương đi đòn Mud Bomb và mình đã hoàn toàn farm down được Quagsire của đối phương để có rất nhiều năng lượng lên trên của Whiscape. Escavalier xung trận và Escavalier bắt buộc tranh một đòn chặt move đến từ phía Wishcat và đó chính là score. Đồng Mud Bomb thứ hai cũng đã lấy được shield từ Escavalier. Mình biết chắc rằng đối phương sẽ quyết định thả trên CMB đồng Mud Bomb, do đó mình đã overfarm thêm một tí và tung một đòn Mud Bomb thứ ba hơi trễ để có được một đòn, ít nhất là một đòn chặt move khác dự trữ trên Wishcat. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Registeel, mình đã ngay lập tức swap sang Alola Sandslash và nhả một đòn Durance để đưa Registeel vào trong Hellrain và một đòn Mud Bomb đến từ phía Wishcat là thừa sức để KO. Và đó cũng chính là game đấu cuối cùng của chúng ta trong ngày hôm nay. Mình hy vọng rằng một team với Alola Sandslash Delete backline gồm có Wishcat và Mantine sẽ giúp cho các bạn leo rank tốt trong những ngày tiếp theo. Nếu như các bạn thấy thích video này, hãy để lại cho mình một like, một comment và subscribe kênh Thunderstorm Bogo.
Điều này sẽ tạo nên động lực cho mình tiếp tục làm ra những video khác có giá trị cao hơn, gửi đến cho các bạn trong thời gian sắp đến. Chào tạm biệt các bạn.